Hot girl của Huỳnh Hiểu Minh bị bóc phốt, hết ép cưới lại thuê nhà giống của Angela Baby để làm màu. Hình ảnh của bạn gái Huỳnh Hiểu Minh đang ngày một tệ trong mắt công chúng. Những ngày qua, truyền thông và cộng đồng mạng đều đang thảo luận về vấn đề xoay quanh chuyện tình không công khai giữa Huỳnh Hiểu Minh cùng bạn gái hot girl Diệp Kha. Trong đó, vấn đề được công chúng quan tâm nhất chính là nghi vấn về việc Diệp Kha được cho là đang cố tình gây áp lực để ép Huỳnh Hiểu Minh cưới và cho cô một danh phận chính thức. Gần đây, trong buổi livestream trên trang cá nhân, Diệp Kha đã liên tục gọi chồng ơi, em yêu anh với giọng điệu ngọt ngào. Nhiều người cho rằng Diệp Kha đang cố tình công khai mối quan hệ giữa cô cùng Huỳnh Hiểu Minh. Chưa dừng ở đó, trong video gần đây được đăng tải trên trang cá nhân, Diệp Kha đã khoe nội thất ở một căn hộ cao cấp với khung cảnh nhìn ra tháp truyền hình Minh Châu Đông Phương, Thượng Hải. Nhiều người nhanh chóng tinh ý phát hiện ra nội thất cùng vị trí căn hộ này trông khá giống nhà tân hôn của Huỳnh Hiểu Minh cùng Angela Baby trước đây. Điều này là dội lên nghi vấn Huỳnh Hiểu Minh đã để Diệp Kha vào sống trong nhà tân hôn của anh và Angela Baby. Tuy nhiên, một nguồn tin mới đây có tiết lộ rằng Diệp Kha đã cố tình thuê một căn hộ ngay tầng dưới nhà tân hôn cũ của Huỳnh Hiểu Minh và Angela Baby để làm màu. Dù chưa rõ sự tình này có phải thật hay không, nhưng hình ảnh của bạn gái Huỳnh Hiểu Minh cũng ngày càng xấu trong mắt công chúng. Trước khi có mối quan hệ mập mờ với Huỳnh Hiểu Minh, Diệp Kha từng có một đời chồng cùng 2 đứa con. Theo đó, chồng cũ Diệp Kha là một chủ doanh nghiệp về khai thác mỏ. Ban đầu, dân tình đồn đoán rằng Diệp Kha ly hôn là do chồng bên ngoài có người thứ ba. Tuy nhiên, sau đó chồng cũ của Diệp Kha đã đăng bài phủ nhận, đồng thời ám chỉ người có lỗi trong cuộc hôn nhân này là vợ cũ. Ngay sau bài đăng, dư luận nhanh chóng quay xe và đặt nghi vấn liệu có phải Diệp Kha ngoại tình với Huỳnh Hiểu Minh nên hôn nhân mới tan vỡ. Tất nhiên, tất cả vẫn chỉ dừng lại ở mức độ suy đoán từ công chúng. Cho tới nay, cả Huỳnh Hiểu Minh và Diệp Kha đều chưa từng một lần lên tiếng về mối quan hệ giữa hai người. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.